Cabinet holds first plenary session. Prospect for agro-produce export in 2016. Hello, another week has just gone by, and here we are again on another episode of BizLine. My name is Dai Chang, and first we'll start our show today by taking a quick look at the headlines of the week. The government held the first plenary session for April on Wednesday. This was a milestone event as it happened only 25 days after the new cabinet was installed. Prime Minister Nguyễn Xuân Phúc took this opportunity to remind cabinet members to be responsible for their activities and maintain unity in the government. Prime Minister Phúc emphasized the importance of using resources efficiency and simplifying legal procedures to support business activities. The newly instated Prime Minister asked his government workers to develop a close relationship with citizens for better mutual understanding and collaboration. The government has set a GDP target of 6.7% and an inflation target of 5%. More importantly, the Prime Minister emphasized the significance of creating a better environment for the business sector. The meeting also discussed the approval of the Trans-Pacific Partnership. Following the mass fish death incident in the central region, fishermen are receiving support from various local banks, including the Vietnam Banks for Social Policies, Vietcombank, Agribank, and BIDV, or Bank for Investment Development of Vietnam. Accordingly, these banks will reduce interest rates down to 0%, restructure payments, and provide preferential loans. Support programs will have fishermen stabilize and resume their production. These communities suffered 850 billion Vietnamese dong, or $38 million in damages due to the recent mass fish deaths. Several other measures, such as providing safe offshore fishing seafood certificates or guaranteeing product outputs, are also carried out. Starting first on April the 4th, approximately 80 tons of fish have died without a clear course along the central coast of Vietnam from Hà Tĩnh to Thừa Thiên Huế provinces. The Central Department of Natural Disaster Prevention and Control has recorded a total damage cost of $403.7 million due to salinization and drought. Nearly 475,000 households are experiencing water shortages. Over 248,000 hectares of rice paddy fields and 129,000 hectares of industrial plants have been affected by these natural disasters. 57,000 hectares of farming land is also facing the threat of having to miss the summer-autumn harvest season. The World Bank recently approved more than $500 million in loans for essential infrastructure in Vietnam. The lender will provide $245.5 million for the reconstruction or construction of over 2,000 small bridges to isolated and impoverished communities in 50 provinces across Vietnam, along with $4.5 million in technical assistance. In addition, a flood risk and water management project worth $150 million will directly benefit inhabitants in flood-prone areas along the Phan River by strengthening flood risk management capacity and improving wastewater management in the northern province of Vĩnh Phúc. This will help protect over 250,000 residents and more than half of frequently flooded areas. The Ministry of Finance has announced that the rating agency Standard & Poor's gave Vietnam a credit rating of BB-B and a stable outlook on Friday, unchanged from the ratings announced in March last year. According to the ministry, the stable outlook reflects Vietnam's economic growth, while macroeconomic factors have also shown an improved outlook by agencies and investors. The factors that contributed to this positive rating include a diverse and flexible economy, per capita income reaching an estimated $2,200 this year, and relatively high macroeconomic stability with a positive impact on exports and foreign direct investment.
The Ministry of Industry and Trade has increased anti-dumping tariffs on cold-rolled stainless steel imports from China and Indonesia, with the new duties to take effect on May the 14th. Meanwhile, imported products from Malaysia will see lower tariffs. The cold-rolled stainless steel imported from China will face anti-dumping tariffs of over 25% instead of 4.64 or 6.87% as currently. Similar types of steel imported from Indonesia will also be subject to a 13.03% tariff, a four-fold increase. French mass retailer Casino Group officially sold its Big C Vietnam business to Thai conglomerate Central Group for $1.05 billion over the four-day holiday in Vietnam. Discussions were ongoing to 2015 when the Casino Group announced a major financial restructuring, which included the selling of Big C grocery chain in Vietnam. Thai investors now own 4 supermarket chains in Vietnam and nearly 70% of the country's retail market. This will pave the way for more exported products from Thailand to enter Vietnam, especially given the 90% cut in tariffs thanks to the ASEAN Economic Community. Vietnamese firms are facing significant challenges due to increased competition from experienced foreign-owned retailers. Those are our economic highlights from the past week. Up next, we'll talk about Vietnamese agro-produce export prospects in 2016 in our crosstalk. In 2016, agricultural exports of Vietnam are predicted to gain strong growth thanks to the rise in demand and especially to the impact of the in-effect free trade agreements between Vietnam and the major trading partners. But the sector still faces several hindrances in terms of competition and products quality that may inhibit the sector to reach its full potential. So how will the sector perform in 2016? How has Vietnam prepared for potential scenarios? Our guest today, Director of the Agriculture Trade Promotion Center, Đào Văn Hồ, sat down with a VTV reporter Hoàng Hằng to shed light on this topic. The Ministry of Agriculture and Rural Development has reported that Vietnam's agricultural exports touched $10.2 billion in the first 4 months of 2016, up 11% from the same period last year. Cashew nuts, rice and coffee are among the items with the greatest expected rise in export volume. Vietnam's main export markets are the US, the EU, China and Africa. The key market is the US, which is forecast to rise strongly in addition to new markets such as Australia, Japan, Singapore, South Korea and others. Rất cảm ơn ông đã tham gia chương trình Bizline về tiềm năng xuất khẩu nông sản của Việt Nam trong năm 2016. Theo dự báo thì kim ngạch xuất khẩu của một số mặt hàng nông sản sẽ tăng cao trong năm 2016 như là gạo, điều, cà phê và các loại rau củ quả. Vậy ông đánh giá như thế nào về nhận định trên? Có thể nói là năm 2016 là một cái năm xu hướng xuất khẩu hàng nông sản của Việt Nam sẽ tiếp tục có cái điều kiện để tăng khi mà hàng nông sản của chúng ta sau một thời gian thì đã có chiếm lĩnh được một số các thị trường truyền thống cũng như đã phát triển được nhiều cái thị trường mới, đặc biệt là như cái thị trường Nhật Bản, Hàn Quốc và EU. Cái lĩnh vực mà chúng ta có thừa cái dư địa để phát triển, tôi ví dụ như là thủy sản, chăn nuôi, đồ gỗ hay là rau quả là những cái nhóm mặt hàng mà chúng ta có cái lợi thế để phát triển trong cái thời gian sắp tới. Và theo số liệu báo cáo thì 4 tháng đầu năm vừa qua thì cái xuất khẩu của ngành đã đạt là 10,02 tỷ đô la. Đây là những cái điều kiện tốt để chúng ta có thể là vượt mức 31 tỷ đô la năm 2015 vừa qua. Vậy nhóm nông sản nào sẽ được hưởng lợi trong thời gian tới và nhóm nông sản nào sẽ gặp nhiều khó khăn? Mặt hàng gạo, cà phê có thể là sẽ bị tác động nhiều nhất. Đặc biệt là đối với gạo thì theo thông tin với trên truyền thông thì Thái Lan trong vòng 60 ngày tới sẽ bán ra 11,7 triệu tấn gạo tồn dư.
Như vậy thì cái giá cạnh tranh của mặt hàng gạo của chúng ta sẽ là rất khó khăn. Còn những cái mặt hàng mà có cái xu hướng sẽ được phát triển tăng là tôi dự đoán là cái mặt hàng rau quả. Và chúng ta thì có rất điều kiện để phát triển cái mặt hàng rau quả. Và năm 2015 thì cái phần tăng đã trên 35% và năm 2016 thì dự kiến chúng ta sẽ đạt cái mốc là trên 2 tỷ đô la. According to statistics, the export value of Vietnam's main agricultural products such as rice, coffee, and cashew in the first 4 months of 2016 reached $4.98 billion, an increase of 13.5% compared with the same period last year. In particular, rice and coffee exports increased by 13.8% and 18.2% in value, respectively, compared with the same period in 2015. However, most exported Vietnamese products are raw, and there is a shortage of processed export products. Therefore, Vietnam still faces fierce competition from its regional and global rivals. Đối với rất nhiều mặt hàng nông sản còn xuất thô thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải có cái đầu tư vào chế biến để chúng ta xuất khẩu nông sản chế biến thì có cái giá trị gia tăng cao hơn rất nhiều và do vậy chúng ta mở rộng được cái khối lượng xuất khẩu, cái kim ngạch xuất khẩu. Meanwhile, prices of some products such as rice are no longer an advantage to Vietnam in the world market. Recently, Thailand announced the sale of 11.7 million tons of rice from the state stockpile at auction, providing Vietnam a challenge to compete with one of its biggest competitors. In addition, branding is an issue hindering the export of agricultural products to foreign markets. Hiện nay các cái bao bì nhãn mác sản phẩm của Việt Nam thì nó không được bắt mắt so sánh với cả các cái thị trường ví dụ như là Thái Lan hoặc là Indonesia hoặc là Singapore là một đất nước mà họ không có nông nghiệp nhưng mà họ cũng tương đối là tốt trong vấn đề thương mại. According to statistics from the National Office of Intellectual Property, only 5 enterprises in this sector have registered in foreign markets. Việt Nam luôn nổi tiếng là có giá trị xuất khẩu nông sản lớn trên thế giới. Tuy nhiên thì thực tế là chất lượng hàng Việt Nam thường không cao và chủ yếu chỉ cạnh tranh về giá. Trong thời gian gần đây thì việc cạnh tranh về giá cũng đã mất dần đi vị thế. Vậy thì với những sản phẩm như gạo, cà phê, điều thì chúng ta nên có những hướng đi như thế nào trong thời gian tới? Có thể nói là từ 30 năm phát triển, chúng ta phát triển theo chiều rộng, là chúng ta cứ sản xuất thật nhiều sản phẩm để chúng ta sau đó chúng ta tìm cách bán. Thì đương nhiên là cái thị trường mà chúng ta không có cái khảo sát kỹ xem là thị trường người ta cần cái sản phẩm gì. Và khi chúng ta sản xuất và chúng ta xuất khẩu chủ yếu là những cái mặt hàng không có cái thương hiệu thì đương nhiên là mời mình với xuất khẩu bằng nguyên liệu thô để cho các nước khác khi người ta nhập về để chế biến mang những cái thương hiệu của người ta. Thì đây cũng là những cái mà thiệt thòi cho cái việc mà chúng ta xuất khẩu nông sản mà không có thương hiệu. Gạo và cà phê thì chúng ta cũng đã có những cái chiến lược thâm nhập thị trường nó khá là bài bản. Như là chúng ta đã tham gia những cái cuộc triển lãm lớn về chuyên ngành cà phê hay tham gia những cái chuyên ngành của gạo, cũng như là tham gia các thị trường khó tính như là Nhật Bản, EU, Mỹ như chúng tôi nói vừa trước. Và chính phủ thì cũng đã có cái quyết định giao cho Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì để xây dựng cái thương hiệu gạo Việt Nam. Và với cà phê thì chúng ta đã có những cái sản phẩm như cà phê G7, cà phê Trung Nguyên có thể là bán trực tiếp ở thị trường thế giới. Khi mà chúng ta đã tham gia được cái sân chơi thế giới và bán trực tiếp với thương hiệu của Việt Nam thì cái giá trị mà chúng ta thu về thì rất lớn. Vì vậy nên là Bộ Nông nghiệp cũng đang tích cực cùng với các bộ ngành liên quan để xây dựng những cái thương hiệu nông sản có thế mạnh của Việt Nam như là điều, tiêu rồi là chè. Chúng ta có thể là mang lại cái giá trị gia tăng rất cao khi mà chúng ta xuất khẩu trực tiếp được sang các thị trường thế giới. Như ông vừa cho biết thì Thái Lan, một trong những đối thủ cạnh tranh lớn về mặt hàng gạo của Việt Nam, sẽ xuất ra 11 triệu tấn gạo trong thời gian tới. Vậy thì điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp như thế nào lên mặt hàng gạo xuất khẩu của Việt Nam? Khi mà Thái Lan đã bán 11,7 triệu tấn trong vòng 60 ngày thì chắc chắn là cái giá nó sẽ xuống rất thấp. Và theo khảo sát thì toàn bộ cái thị trường gạo hàng năm nó chỉ khoảng trên 450 tỷ đô la cho toàn thế giới, mua bán của toàn thế giới. Và khi cái lượng gạo của Thái Lan bán ra nhiều thì đương nhiên là cái giá nó sẽ xuống rất thấp.
Cái chính sách mà Thái Lan tạm trữ cũng là một cái chính sách dân túy mà người ta đã nhận thấy là một cái việc mà không thể duy trì mãi. Vì trong cái thời gian 4 năm, tôi nhớ không rõ thì 4 năm, Thái Lan đã mất khoảng 25 tỷ đô la cho cái việc tích trữ gạo, và cái việc đó nó làm cho cái chính phủ của bà Sunak đã phải thay đổi cái việc đó. Đây là những cái kinh nghiệm để cho những cái nước có cái sản lượng xuất khẩu gạo lớn như Việt Nam để học tập những cái kinh nghiệm và rút ra những cái bài học cho mình trong cái việc phát triển các mặt hàng, đặc biệt là cái thị trường gạo. Vì vậy nên là cái chính sách trong cái tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo quyết định 899 ngày 6 tháng 6 năm 2013 của Thủ tướng Chính phủ đã giao cho Bộ Nông nghiệp mà thực hiện là cái chiến lược của chúng ta là phát triển cái gì mà có giá trị gia tăng cao. Trong cái thời gian tới, tôi nghĩ là phải có những cái chiến lược nó dài hơi hơn, và cái chính sách cho cái việc tiếp cận thị trường, xúc tiến thương mại cũng cần làm một cách bài bản và công phu hơn, thì nông sản chúng ta hoàn toàn có thể cất cánh và tham gia vào thị trường quốc tế trong cái thời gian sắp tới. Quay trở lại với tình hình trong nước thì Việt Nam đang phải hứng chịu một đợt hạn mặn nghiêm trọng nhất trong lịch sử 100 năm trở lại đây. Vậy thì điều này sẽ ảnh hưởng như thế nào đến nông sản xuất khẩu trong thời gian tới? Cái này thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái sản xuất nông nghiệp, đặc biệt là đối với mặt hàng gạo, cũng như là các sản xuất đối với thủy sản ở phía đồng bằng sông Cửu Long. Vì vậy nên là cái sản xuất nó đã ảnh hưởng thì đương nhiên nó sẽ ảnh hưởng đến xuất khẩu. Nhưng mà cái thời gian vừa qua thì nó chưa có tác động nhiều. Nhưng mà về lâu dài, những cái năm tới hoặc là cái thời gian từ nay đến cuối năm thì sẽ có ảnh hưởng. Có lẽ là cái sản phẩm, những cái sản lượng gạo của Việt Nam sẽ bị giảm, cũng như là thủy sản, rồi những cái mặt hàng nông sản khác sẽ bị ảnh hưởng về sản lượng, cũng như là về chất lượng thu hoạch của chúng ta, nó sẽ ảnh hưởng, có nơi mất trắng, có nơi mất một phần. Vì vậy nó sẽ ảnh hưởng đến những cái hợp đồng xuất khẩu, cũng như là những cái mà chúng ta đã ký kết với các đối tác nước ngoài. Như vậy vô hình chung là nó sẽ ảnh hưởng đến cái thị trường xuất khẩu chung của mặt hàng nông lâm thủy sản nói chung. Over the past year, Vietnam has experienced a boost in agricultural export, especially fruits. Vietnamese products such as dragon fruit, bananas, lychee and cashew mangoes have entered over 40 markets around the world, including tough markets like the US, Japan, Europe and Australia. Australia and Japan are among the most difficult export markets to break into. In June 2015, the first batch of 17 tons of lychee was shipped to Australia. Besides Australia, Japan is also a potential importer, with the first batch of 3,500 cashew mangoes exported to supermarkets in this country, thanks to its low price compared with Japanese mangoes. The Vietnamese mangoes can compete in Japan. Our company's plans to sell Vietnamese mangoes throughout the whole year, except for the 3 months between July to September, which are not in harvest season. Other produce such as dragon fruit and banana are also taking steps to enter foreign markets such as Singapore and the US. Total trade turnover for fruit exports reached $2 billion in 2015. Thời gian qua có khá nhiều mặt hàng nông sản như rau củ quả của Việt Nam đã thành công trong việc tiếp cận những thị trường mới. Vậy theo ông, Việt Nam cần phải tận dụng phát huy những lợi thế này như thế nào? Thực tế là thời gian vừa qua thì chúng ta đã thâm nhập được khá nhiều cái thị trường khó tính, đặc biệt là những cái mặt hàng rau quả như chuối, rồi thanh long, rồi các loại trái cây đã nhập được vào thị trường Nhật Bản, là một trong những thị trường phải nói là khó tính nhất ở châu Á chúng ta. Cái này nó là một cái lợi thế, và nếu chúng ta biết tận dụng được cái cơ hội này, phát triển được cái tiềm năng về cái rau hoa quả nói chung, thì chúng ta hoàn toàn có thể là phát triển mạnh hơn nữa cái mặt hàng này. Chúng ta phát triển cái gì mà chúng ta có lợi thế, mà đây rau hoa quả tôi nghĩ là một trong cái lợi thế, và chúng ta có những cái vùng phát triển rau hoa quả rất tốt như là Đà Lạt của Lâm Đồng này, sắp tới đây là Mộc Châu, Vân Hồ của Sơn La này, rồi Sapa của Lào Cai hay là Tam Đảo, là những cái vùng mà nó có cái tiểu khí hậu rất tốt để chúng ta có thể phát triển những cái rau đặc sản hoặc là rau gia vị, những cái rau mà có giá trị rất cao để chúng ta xuất khẩu sang cái thị trường Nhật Bản.
Và thị trường Nhật Bản thì qua quá trình mà chúng tôi đi làm cái xúc tiến thương mại tại hội chợ Foodtech tại Nhật Bản những năm vừa qua thì cái thị trường của họ là cái nhu cầu nhập khẩu rất cao, và người ta nói là cái giá trị thì chấp nhận cao, nhưng mà chỉ có đảm bảo cái quy trình, cái quy định, những cái tiêu chuẩn của họ cũng như là đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm là những cái mà các doanh nghiệp cũng như các nhà sản xuất của Việt Nam cần phát triển để đáp ứng được cái thị trường của Nhật Bản cũng như là các thị trường khó tính nói chung. Việc tuân theo các tiêu chuẩn chất lượng đóng vai trò quan trọng như thế nào và Việt Nam cần phải có những chiến lược cụ thể gì để có thể áp dụng rộng rãi những tiêu chuẩn này và biến nó trở thành thế mạnh để thương hiệu nông sản Việt Nam tiếp cận với những thị trường mới? Tất nhiên là bây giờ chúng ta khi tham gia hiệp định cũng như tham gia xuất khẩu vào Nhật Bản chẳng hạn, tôi ví dụ như vậy, thì chúng ta phải đáp ứng cái yêu cầu của họ. Cái đó là cái không thể khác được. Thói quen sản xuất của chúng ta phải thay đổi. Người nông dân khi đấy là người nông dân không thể tự mình sản xuất, không cần ghi chép được, mà người nông dân của chúng ta phải tiếp cận được khoa học kỹ thuật, phải tuân thủ những cái hướng dẫn của nhà xuất khẩu. Người ta yêu cầu chúng ta sản xuất cái mặt hàng theo các quy trình, quy định của người ta, thì chúng ta sẽ có được cái thị trường xuất khẩu ổn định. Còn nếu không thì chúng ta không thể, khi tham gia những cái hiệp định mà sắp tới hiệp định TPP nữa, thì chúng ta không thể tự chơi một người một chợ mà tự mang ra bán ở cái chợ của nhà quê của chúng ta được. Mà nếu muốn ra chơi thị trường quốc tế thì chúng ta phải chấp nhận cái luật chơi của quốc tế, là chúng ta phải đảm bảo những cái yêu cầu, ví dụ như là kể cả ở Global Gap hoặc là cái yêu cầu của Nhật Bản, những cái chỉ tiêu chất lượng của người ta là theo tiêu chuẩn của Nhật Bản. With the formation of the ASEAN Economic Community and several free trade agreements such as the Trans-Pacific Partnership or TPP, Vietnam's agricultural export sector is expected to grow further. Experts say that ASEAN will be an important market for Vietnam, with a total agricultural trade turnover of about 30%. Meanwhile, according to the Institute of Policy and Strategy for Agriculture and Rural Development, Vietnamese fruit and vegetable exports to TPP markets grow 10 to 15% per year. The largest growth is seen in the Canadian, US, and Australian markets. However, exports to the TPP markets only account for about 10% of total fruit and vegetable exports. Năm 2016 này thì chúng ta phải mở rộng hơn nữa về mặt thị trường. Mặc dù 2015 chúng ta đã thành công về trái vải, thành công về trái xoài, nhưng mà cái lượng xuất đi thì nó vẫn là rất là nhỏ. Giống như có một cái cú hích sau khi TPP được ký kết, bắt đầu nhiều khách hàng nước ngoài, nhiều hệ thống siêu thị bên Hoa Kỳ tập trung chú ý vào hàng hóa của Việt Nam hơn, và thực sự là đơn hàng cũng nhiều hơn. While potential remains high in the produce sector, challenges cannot be ignored. Only 20% of Vietnamese fruits are certified for export, and related services have not been improved to meet the increased demand. Hệ thống logistics như tôi nói là hiện tại là chúng ta rất là yếu. Chúng ta không có một cái hệ thống tốt từ sản xuất đến cảng để chúng ta xuất đi. According to the Ministry of Agriculture and Rural Development, Vietnamese fruit exports in 2016 are expected to exceed $2 billion, an increase of 11% compared with last year. Việc tham gia rất nhiều những hiệp định thương mại tự do trong thời gian tới sẽ mở ra rất nhiều cơ hội cho nông sản xuất khẩu của Việt Nam. Tuy nhiên thì cơ hội chỉ là cơ hội nếu chúng ta không biết nắm bắt và tận dụng. Đặc biệt là trong bối cảnh hội nhập và cạnh tranh như hiện nay thì đâu sẽ là hướng đi cho nông sản Việt Nam? Có thể nói là khi gia nhập TPP thì theo phân tích của các nhà chuyên môn thì chúng ta sẽ được lợi thế nhiều hơn là những cái bị ảnh hưởng tác động xấu. Nhưng mà như bạn nói là cơ hội vẫn là cơ hội nếu chúng ta không biết tận dụng, thì cái hướng sau này để phát triển chúng ta tận dụng được những cái lợi thế của AEC hay là TPP hay là những cái hiệp định tự do mà chúng ta đã ký với ASEAN cũng như là các nước khác, thì tôi nghĩ là cái việc mà chúng ta phát triển cái liên kết chuỗi sản xuất là một trong những cái hướng đi để chúng ta có thể sản xuất bền vững và có thể truy xuất được nguồn gốc của quá trình sản xuất cũng như quá trình sơ chế, bảo quản, đóng gói, rồi là khi chúng ta đã đáp ứng được cái thị trường Nhật Bản, Mỹ, EU thì hoàn toàn là có thể xuất khẩu sang những cái thị trường khác. Khi mà chúng ta đa dạng hóa cái thị trường xuất khẩu thì hoàn toàn là có thể chúng ta quay lại, chúng ta có thể điều kiện tốt hơn để phát triển cái sản xuất trong nước.
và như vậy thì cái vòng quay của cái sản xuất của chúng ta nó sẽ được giữ vững cũng như là có cái hướng phát triển được bền vững hơn. Vừa qua, Bộ Công Thương vừa đặt ra chỉ tiêu xuất khẩu nông sản của Việt Nam ở mức 39 cho đến 40 tỷ đô la Mỹ trong năm 2016. Vậy theo ông, Việt Nam cần phải làm gì để có thể đạt được mục tiêu xuất khẩu này? Tôi nghĩ là năm nay mà đặt mục tiêu 39 đến 40 tỷ đô la là một trong những cái kỳ vọng rất lớn. Có thể nói là sản xuất của ngành nông nghiệp căn cứ vào cái việc xâm nhập mặn cũng như là những cái biến động của thị trường, năm 2016 có thể đánh giá là một trong những năm khó khăn nhất sau 30 năm phát triển sản xuất nông nghiệp theo chiều rộng với cái sản lượng tăng liên tục. Thì đến những năm gần đây thì nhận thấy là cái thị trường nó yêu cầu những cái sản phẩm mà nó có cái giá trị gia tăng cao cũng như là cái chất lượng yêu cầu cao hơn. Vì vậy nên là cái hướng của ngành nông nghiệp là sẽ chuyển dần từng bước sang cái sản phẩm gì mà chúng ta có lợi thế. Và để đạt được cái mục tiêu để xuất khẩu cái số lượng lớn như thế thì chúng ta vẫn phải một mặt là chúng ta phải giữ vững được cái thị trường mà chúng ta đã có, và chúng ta phải khai thác thêm những cái thị trường mà mới nổi, mới phát triển. Tôi nghĩ là như là cái thị trường Nga chẳng hạn, Ukraine hay là Đông Âu ấy, và như là xuất khẩu sang kể cả Ấn Độ, Hàn Quốc cũng là những cái thị trường mà chúng ta cần phát triển, hoặc là như châu Mỹ như Brazil, chúng ta phát triển thêm cái thị trường để có điều kiện là tăng thêm cái lượng xuất khẩu. Có như vậy thì chúng ta mới thực hiện được cái mục tiêu là tăng cái lượng xuất khẩu như vậy là đến khoảng 25 đến gần 30% so với năm 2015 là những cái mà kỳ vọng rất lớn của Bộ Công Thương đặt ra đối với ngành nông nghiệp. Rất cảm ơn ông đã tham gia chương trình. In 2016, Vietnam's agro-produce exports are set to boom due to market demands and the impacts of free trade agreements between Vietnam and partners. Nevertheless, Vietnam's agricultural exports are facing challenges. In addition to quality and food safety barriers, certifying product origin is a headache for Vietnamese producers and exporters. Key solutions lie with the ability of farmers, businesses, and policymakers to take advantage of this opportunity and turn out qualified items in order to establish a strong brand and foothold for Vietnamese agro-produce in the global markets. And that wraps up this edition of BizLine. Thank you so much for joining us. Please feel free to log on to vtv4.vn or youtube.com/vtv4go for more of our programs. And goodbye for now.